Giải mã thị trường được thực hiện bởi công ty cổ phần chứng khoán Mirae Asset Việt Nam và tôi là Mai Huyền. Như thường lệ, đồng hành cùng chúng ta ngày hôm nay chính là anh Đồng Thanh Tuấn, chuyên gia phân tích của công ty cổ phần chứng khoán Mirae Asset Việt Nam. Dạ, em chào anh Tuấn ạ. Xin chào Huyền, xin chào quý nhà đầu tư. Dạ vâng. Vậy thì đến với bản tin của tuần này thì em thấy anh Tuấn có mang đến một cái tiêu đề khá là thú vị, đó là một nhịp nghỉ sau chuỗi ngày bứt phá. Thì chúng ta cũng có thể nhìn lại là tuần giao dịch vừa rồi có là một tuần tăng điểm khá là ấn tượng. Tuy là cũng có những nhịp nghỉ đan xen, nhưng mà cái khối lượng giao dịch thanh khoản cũng đã thu hút nhà đầu tư quay trở lại, đúng không anh? Vậy thì với những cái diễn biến của tuần qua, quan điểm của anh Tuấn như thế nào về cái tình hình chung của VN Index của chúng ta, có gì nổi trội so với tình hình chứng khoán thế giới và một vài cái thị trường trọng điểm lân cận châu Á? Như Huyền có chia sẻ thì trong tuần rồi ấy, chúng ta có một cái đà gọi là đà vượt đỉnh này. Là chúng ta có VN là vượt qua cái vùng cản tâm lý 1.300 điểm. Dạ. Thì phần lớn cái đà tăng mà chúng ta thấy cái tuần qua đến từ phiên của ngày thứ hai. Và cái lực tăng của mình nó đã kiểu ổn định dần về những ngày còn lại của tuần rồi. Thì nếu mà chúng ta nhìn nó rộng hơn, chúng ta nhìn về những cái thị trường trong khu vực châu Á nó riêng này, hay chúng ta rộng hơn nữa là những cái thị trường trọng điểm khác ở bên phía châu Âu và Mỹ, thì thấy là cái đà tăng ở Việt Nam nó khá là tốt so với bình diện chung trên thị trường thế giới. Trong tuần rồi chúng ta thấy là Mỹ họ giảm điểm khá là nhiều. Chúng ta có là S&P 500 này, Nasdaq và Dow Jones gần như là giảm ở một đến hai tuần gần nhất rồi. Đặc biệt một số cổ phiếu mà chúng ta thấy là mang tính dẫn dắt thị trường đi, như về nhóm công nghệ này, hay một số cổ phiếu nó mang tính thị trường hơn là Tesla này, thì cái đà giảm nó khá là lớn, đặc biệt như Tesla và Nvidia. Cả hai cổ phiếu này bị giảm khá là nhiều trong tuần qua. Một điểm tích cực khác của vấn đề phía Mỹ là câu chuyện là đồng ý là chúng ta có thị trường đang bị điều chỉnh khá nhiều vào những tuần gần đây về phía Mỹ nhé. Nhưng mà một tin tức khá là hay là với Mỹ là câu chuyện là lạm phát tại Mỹ đang có hiện nó hạ nhiệt một phần, tức là chúng ta có chỉ số giá tiêu dùng cá nhân PCE này hạ nhiệt khá tốt và nó đúng với kỳ vọng của chung thị trường. Đặc biệt là chỉ số PCE cơ bản là giảm từ 2,9% về 2,6% cho tháng 1. Và lần này nó cũng có được một cái câu chuyện rằng nhà đầu tư họ tin rằng cái khả năng mà Fed họ sẽ hạ lãi suất vào tháng 6 thì có xác suất cao hơn vào những tuần trước đó. Thì cái xác suất hiện tại tôi xem được là rơi vào tầm 94%, gần như chắc chắn là Fed sẽ cắt rồi. Thì kỳ vọng chung ban đầu một cái kịch bản trung lập đi thì Fed họ vẫn sẽ dự kiến họ sẽ hạ lãi suất khoảng tầm 2 lần. Thì với trước đây chúng ta có những cái số liệu nó khá là xấu về câu chuyện là tỷ lệ thất nghiệp tốt này, rồi câu chuyện là tăng trưởng tốt này. Thành ra là mình sẽ thấy là Fed họ không có nhiều lý do họ cắt. Nhưng mà về số liệu hiện tại lạm phát ổn định hơn so với cái giai đoạn mà tăng tốc và giai đoạn mà tháng 10, tháng 1, tháng 12, tháng 1 vừa qua, hiện tại đã khá là tốt rồi. Đó về phía Mỹ, về nhìn chung ở phía châu Á chúng ta thấy là thị trường châu Á giảm khá là nhiều. Nhật, Hàn, Trung, Thái Lan và Indo đều giảm khá là lớn. Mà cái bối cảnh chung của tuần qua thì tôi nghĩ là không có nhiều câu chuyện đâu, chủ yếu là những cái câu chuyện về thương chiến thôi. Xét về trong nước thì chúng ta có là VN là tăng khoảng tầm 0,66%, tương ứng có tăng khoảng tầm 9 điểm, giúp cho VN lần đầu tiên sau rất nhiều tháng là rất nhiều nỗ lực chinh phục chiếc đáy. Chúng ta có một nhịp tăng bứt phá đầu tiên là chinh phục được vùng cản 1.300 điểm. Nhưng mà cái điểm đáng chú ý nhất của tuần ra mà tôi muốn chia sẻ thêm với phía nhà đầu tư là câu chuyện là thay vì những nhóm ngành chúng ta từng thấy và câu chuyện là trong những đà tăng như ngân hàng này, rồi bất động sản này, nhưng mà trong tuần rồi thì những nhóm ngành đóng góp nhiều nhất lại không phải là những nhóm này. Chúng ta có là sự trở lại của nhóm thép này, rồi bất động sản này, chứng khoán này, xây dựng này, hoặc là F&B. Thì có chuyện chung này tôi nghĩ là mình đã chia sẻ với nhau từ rất nhiều những tuần trước rồi. Câu chuyện đầu tiên sẽ là câu chuyện về mặt lợi nhuận. Nhuận ở đây chúng ta có sự cải thiện về mặt lợi nhuận quý tư rất là tốt ở những nhóm ngành này. Rồi một số ngành nó có câu chuyện cụ thể hơn như là về thép này. Thép tuần rồi tôi nhớ là một nhịp là tăng trần đối với Hoa Sen với Nam Kim, đúng không ạ? Đó tầm thứ 5. Thì câu chuyện ở đây mình sẽ dẫn dắt đến yếu tố nó mang tính là nó ngắn hạn đến từ phía thương chiến. Thương chiến ở đây nó sẽ đề cập một câu chuyện nó khá là nhanh thôi, tại vì cá nhân Tuấn không phải là người theo dõi quá sâu và ngành thép. Thì đây những cái gì mà Tuấn chia sẻ được đó là nếu xét về Việt Nam chúng ta không có cái mức exposure với lại phía Mỹ quá lớn. Tức là mình vẫn có xuất khẩu đến Mỹ về chuyện là thép, nhưng mà cái phần thép đấy mình lại không quá nhiều. Sau Mỹ chúng ta vẫn còn một số thị trường khác, như chúng ta có về phía châu Á này vẫn có châu Á, là về phía châu Âu này vẫn có xuất khẩu về thép, sắt thép các loại. Thành ra là nếu chúng ta áp thuế thì có thể chúng ta vẫn sẽ có bị gọi là hạn chế một phần, nhưng mà bình diện chung
việc Mỹ áp thuế hiện tại là sẽ tạo ra một cái gọi là lợi thế cho ngắn hạn đối với cái nghiệp thép ở Việt Nam, đặc biệt trong câu chuyện rằng khi chúng ta tăng thuế quan lên việc là thép nhập khẩu sang Mỹ thì sẽ nâng một cái mức giá nền mới so với các mặt hàng về thép và nhôm. Thì đối với Việt Nam thì chúng ta có là một cái mức giá nền khá là thấp, đến từ việc là chúng ta có một cái giai đoạn khá là chững vào câu chuyện là đầu vào mình thấp này, đầu ra mình giảm khá là nhiều về trước đấy. Thành ra với những cái mức giá nền tăng ở hiện tại, chúng ta có sự gọi là đột phá mặt lợi nhuận ít nhất là trong ngắn hạn thôi. Thì đối với Việt Nam và câu chuyện thép nói riêng thì chúng ta sẽ nghĩ mình sẽ đề cập hơi sâu một xíu là câu chuyện rằng đâu đó cũng có một khả năng rằng chúng ta sẽ có được những cái động thái đàm phán khác về sau. Theo sau một số nhóm ngành mà tôi sẽ chia sẻ thêm là câu chuyện là bất động sản này. Bất động sản tuần rồi thì nó đã có một cái sóng kéo dài tầm 3 tuần rồi. Chỉ có những cái cổ phiếu nằm ở phân khúc và vốn hóa tầm trung, như CEO, Dick này, Phát Đạt này, Novaland này thì cũng khá là dòng tiền khá là tốt. Theo sau là một số những ngành như chứng khoán chúng ta có sự cải thiện mặt thanh khoản gần đây. Thanh khoản chúng ta thấy là trong khoảng độ tầm 6 tuần gần nhất chúng ta thấy cái sự thanh khoản tăng gần như tuần nào cũng tăng luôn. Tăng đều, và đúng là tăng đều qua hàng tuần. Thành ra chúng ta thấy là nó có một bức tranh nó hoàn toàn khác với gì chúng ta từng thấy vào đoạn tháng 10, tháng 11, tháng 12 này. Đoạn đó thì gần như thanh khoản tầm 8-9 nghìn tỷ một phiên gì đấy, khá là buồn. Nhưng mà hiện tại trong tuần rồi, giá trị khớp lệnh bình quân mỗi phiên rơi vào tầm đó tầm 17.000 tỷ. 17, trung bình là 17.000 tỷ. Mức tăng khoảng tầm 19% so với tuần trước. Ta thấy là cái sự tâm lý lạc quan của nhà đầu tư trong nước đã tốt hơn rất nhiều rồi. Có một cái số liệu chứng minh được nữa là câu chuyện rằng chúng ta thấy là tuần rồi khủng hoảng bán ròng khá là lớn, phải tầm 2,5 nghìn tỷ. Nhưng mà nó hoàn toàn được hấp thụ bởi nhóm nhà đầu tư trong nước, là kể cả cá nhân, kể cả là về phía tổ chức. Chúng ta có tổ chức trong nước là mua ròng khoảng tầm đâu đó khoảng tầm hơn 300 tỷ, khoảng tầm 300 tỷ. Mặc dù là chúng ta có tự doanh là bán ròng hơn 700 tỷ đi, nhưng mà bình diện chung là chúng ta thấy cái sự ổn định trong nước khá là nhiều rồi. Vâng ạ. Đấy thì đúng là chúng ta có thể thấy là thanh khoản đã được cải thiện rõ rệt, cho thấy cái tâm lý của nhà đầu tư đã có một chút thoải mái. Tuy nhiên thì cái mốc 1.300 vẫn là một cái ngưỡng mà như em vẫn thường nói là cái ngưỡng tâm lý rồi, thì có thể lên đây cái thanh khoản nó cũng sẽ đến từ cái việc là nhà đầu tư sẽ có cái sự chốt lời nhẹ để bảo toàn cái biên lợi nhuận của mình. Thì dù gì thì đó cũng là một cái sự lựa chọn của nhà đầu tư để ở cái ngưỡng test lại cái đỉnh cũ này thôi. Thì đó là những cái thông tin về tình hình trong nước. Chúng ta còn và một vài những cái việc mà đáng chú ý ở cá nhân em vẫn muốn anh Tuấn chia sẻ sâu hơn về một cái vấn đề, đó chính là việc thương chiến của Mỹ Trung khi mà ông Trump tiếp tục cái động thái áp thuế lên Trung Quốc là 10%, là nâng cái mức áp thuế lên 20% như vậy. Đây cũng là một con số em nghĩ là nó cũng không tưởng. Thì anh Tuấn có đánh giá như thế nào về cái vấn đề này, nó có ảnh hưởng đến cái thị trường Việt Nam của chúng ta hay không ạ? Để nhìn rõ hơn đi, chúng ta nhìn lại lịch sử của Mỹ và Trung. Giai đoạn mà 2018 là nhiệm kỳ đầu tiên của Trump thì ta thấy thương chiến nó khá là khốc liệt. Khốc liệt ở đây là gần như tuần nào tháng nào chúng ta thấy tin về thương chiến cả. Là cứ ông này áp thuế, xong ông kia lại trả đũa, xong lại đối với cái thứ. Nhưng mà hiện tại thì chúng ta đúng là có, là vẫn áp lực về thương chiến nào có. Với Việt Nam thì khá là chưa. Xét về phía bình diện chung là câu chuyện của tuần rồi, chúng ta có là Trump đưa ra hai thông tin. Thứ nhất là câu chuyện là Mỹ vẫn sẽ tiếp tục đánh thuế nhập khẩu 25% đối với một số mặt hàng của Canada và Mexico, và 10% đối với cái mặt hàng dầu mỏ của phía Canada. Và cái quyết định này đến từ câu chuyện là sau 30 ngày tạm hoãn trước đấy. Đó là sau khi đưa ra quyết định lần đầu tiên là ông Trump đưa ra tầm 30 ngày để các bên hay là gọi là mình đưa ra những cái sự thể hiện cái sự nỗ lực của phía quốc gia mình trong câu chuyện là kiểm soát biên giới. Nhưng mà phía Trump hiện tại thì đâu đó có khả năng là ông vẫn thấy chưa thỏa mãn với những cái nỗ lực hiện tại của Mexico và Canada. Thành ra là chúng ta vẫn thấy một câu chuyện đầu tiên là Mỹ tiếp tục sẽ đánh thuế với hai quốc gia này và có hiệu lực bắt đầu từ ngày 4 tháng 3, đó là ngày mai. Câu chuyện thứ hai như Huyền chia sẻ là câu chuyện là Trung Quốc sẽ Mỹ sẽ tiếp tục áp thuế thêm 10% lên cái mặt hàng của phía Trung Quốc. Thì trước đó ông áp thuế 10% rồi, và bây giờ thêm 10% nữa. Và theo lời của Trump sẽ là 10 cộng 10, tức là 20%. Thật sự nhấn mạnh con số 20% này. Và con số 20% này xảy ra trong một bối cảnh rằng trước đó Mỹ đã áp thuế rất nhiều vào hàng hóa Trung Quốc rồi. Cộng thêm những cái lệnh về mặt là kiểm soát xuất khẩu này, các mặt hàng mà công nghệ cao như về chip bán dẫn này. Thì
đâu đó là chúng ta thấy là những cái động thái trả đũa của phía Trung Quốc sẽ hình thành trong tương lai gần. Sẽ có đúng không Sẽ anh? có, ít nhất nhiều sẽ có. Dạ vâng ạ. Vậy thì em ngoài ra em có nghe được thêm một cái tin tức về châu Âu và Nga, thì đằng sau cái câu chuyện mà Mỹ giúp hòa giải trong cái chiến tranh của Nga và Ukraine thì nó có cái nội tình gì phía sau không anh? Anh Tuấn Vâng. thử chia sẻ một cái góc nhìn cá nhân nhỏ nhỏ giúp em với ạ. Sẵn đây Tuấn có một cái hình khá là hay, tức là Dạ. bức hình giữa hai vị tổng thống. Là Bức hình này dạo này rất là nổi dần dần trên mạng. Vâng. Dạ. Thì bức hình này được trích trong một cái buổi họp báo gần đây đến từ phía tại Nhà Trắng. Dạ. Tại đây là chúng ta có sự tham gia của tổng thống Donald Trump này, tổng thống Zelensky của Ukraine này, phó tổng thống J.D. Vance. Thì bức hình này khá là nổi tiếng tại vì chúng ta có là Ukraine bước đến Mỹ với một cái vị thế rằng đã sẵn sàng gọi là những cái thỏa thuận về đất hiếm rồi. Thành ra là đâu đó trước đó tầm vài ngày trước đến buổi họp báo này thôi là Tuấn đã nghĩ là ok, bây giờ Ukraine họ đã nhượng bộ rồi, ok, đất hiếm ông có thể lấy. Vậy nhưng mà cái tôi cần là cái sự đảm bảo về mặt là an ninh quân sự. Thì Tuấn có xem cái clip này đó tầm 1 tiếng đồng hồ ấy, thì vai trò của Mỹ hiện tại khá là khó đoán, Tuấn gọi là khó đoán hay khó lường đi. Tại vì trước đây chúng ta thấy Mỹ gần như là một anh cả của tất cả quốc gia, đảm bảo hòa bình thế giới kiểu như thế. Nhưng mà hiện tại thì Mỹ họ sống bắt đầu họ thực tiễn hơn, tức là họ thành thấy quyền lợi của họ bắt đầu đưa ra những cái thông điệp nó mới hơn. Ukraine có thể mình sẽ cần quyền lợi của Ukraine, ok, mình sẽ người đứng là vai trò là vẫn là đàm phán về mặt đảm bảo hòa bình, nhưng mà mình sẽ cần các quốc gia khác họ cũng phải nỗ lực. Dạ vâng. Thì đâu đó trong cái bức tranh rằng cái việc mà Ukraine và Mỹ thất bại trong câu chuyện là đàm phán cuối tuần rồi á, đâu đó vẫn chưa thấy những cái rủi ro về địa chính trị lớn đâu. Tôi nghĩ là như thế. Đâu đó cái rủi ro lớn nhất vẫn là câu chuyện là sẽ kéo dài chiến tranh giữa Nga và Ukraine, đó là cái yếu tố đầu tiên. Và càng kéo dài thì nó sẽ càng tạo ra những cái áp lực về tăng trưởng ở phía châu Âu. Châu Âu ở đây là châu Âu bây giờ họ buộc phải tự gia tăng chi phí quốc phòng trên GDP của họ. Trước đây là họ gần như là họ tin vào Mỹ, họ phụ thuộc vào Mỹ này. Nhưng bây giờ họ phải tự đầu tư rồi, tự gia tăng năng lực quốc phòng rồi. Thành ra là trong một cái bối cảnh kinh tế đang khá là yếu bên phía châu Âu, là hoạt động sản xuất hay dịch vụ hay tiêu dùng đều đang yếu, và cộng thêm những cái yếu tố về năng lượng. Thành ra là chúng ta có một bối cảnh nó khá là xấu, mà không gọi là xấu đâu, không quá đẹp để ủng hộ tăng trưởng trong tương lai gần. Bằng chứng là một số cái chỉ số về tăng trưởng kinh tế của Đức này, Pháp này hay châu nói chung thì đều ghi nhận tăng trưởng trong quý 4 khá là thấp, gần như không tăng trưởng luôn. Đặc biệt là Đức và Pháp đều tăng trưởng âm trong quý 4. Đó là một cái bức ảnh chung của phía châu Âu. Nếu chúng ta châu Âu càng ngày càng yếu thì Việt Nam chắc chắn sẽ bị ảnh hưởng, tại vì nó sẽ ảnh hưởng đến những cái mặt hàng về xuất khẩu này, thủy hải sản này, may mặc này, gỗ này. Dạ vâng. Thì chúng ta có thể thấy là mặc dù có những cái nỗ lực đàm phán về vấn đề như anh Tuấn vừa nói là về những cái chiến tranh như thế và thuế quan, thì hai bên đang áp đặt lên những cái mặt hàng hóa cho nhau, thì Việt Nam chúng ta nói riêng cùng các quốc gia khác trên thế giới, chúng ta cũng chỉ có thể tiếp tục theo dõi cũng như là chặt chẽ cái tình hình như vậy để mà chúng ta tìm những cái giải pháp để mà giảm thiểu những cái tác động của chiến tranh lên chính cái nền kinh tế của chúng ta thôi, đúng không anh? Dạ vâng. Thì qua cái câu chuyện thương chiến thì nó vẫn đang rất là nóng như hiện tại, thì cái sức ảnh hưởng của việc này nó có đang lan tỏa lên cái nhóm ngành đặc biệt nào mà anh Tuấn thấy nên lưu ý không ạ? Có thể là ngành nghề đầu tiên mà tôi sẽ muốn đề cập tới là câu chuyện về thép. Thép này, ở câu hỏi đầu tiên mình nói về thép rồi đúng không ạ? Thì thép ở đây thì cái doanh nghiệp tại Việt Nam đâu đó có sự hưởng lợi về ngắn hạn về câu chuyện là tăng giá mặt hàng bán. Nhưng về câu chuyện là thương chiến lớn đến đâu thì sẽ phải theo dõi thêm. Thì đây tôi về mặt ngắn hạn thôi. Còn cái yếu tố khác về mặt sản xuất nhập khẩu của Việt Nam này thì Tuấn đã từng chia sẻ ở những số trước đây rằng thương chiến sẽ có tác động ít nhiều ở Việt Nam. Đó là trong thương chiến thì tất cả các bên đều sẽ bị thiệt thôi. Nhưng mà vấn đề là ít hay nhiều. Thì với Việt Nam thì tác động lớn thì có thể là chưa thấy. Nhưng mà tôi nói Việt Nam sẽ hưởng lợi ít nhất là trong ngắn hạn. Ngắn hạn ở đây là chúng ta sẽ cần phải tích cực đàm phán hơn về phía Mỹ về những cái câu chuyện là mức thuế quan đối với các mặt hàng thép và nhôm này. Thứ hai là câu chuyện rằng cái mức xuất nhập khẩu ở Việt Nam nó không đến từ việc là chúng ta tận dụng những cái yếu tố nội tại của Việt Nam, mà là
phần lớn thặng dư thương mại giữa Mỹ và Việt Nam á, đến từ việc là hoạt động xuất khẩu của nhóm FDI. Thành ra là chúng ta sẽ gần như có thể nói là miễn nhiễm trong ngắn hạn đi về cái yếu tố về chuyện là xuất nhập khẩu. Một số các mặt hàng tôi nghĩ sẽ hưởng lợi tiếp theo là câu chuyện là về dòng vốn FDI này và hoạt động sản xuất trong nước. Đâu đó có hai câu chuyện rằng thứ nhất là chúng ta đang muốn tăng trưởng kinh tế trong 2025 là mục tiêu từ 6,5% lên 8%. Và để đạt mục tiêu về tăng trưởng hai con số và đưa lên Việt Nam bước vào kỷ nguyên vương mình. Thì cái con số 8% đấy nó sẽ phải được hỗ trợ bởi nhiều cái động lực khác nhau. Đó trong 2025 chúng ta sẽ không thể phụ thuộc vào xuất nhập khẩu nữa. Đặc biệt trong câu chuyện là xuất nhập khẩu trong 2024 đã có mức nền khá là cao rồi. Thì khá là cao, nhưng mà cộng với 2025 chúng ta bước vào một cái chu kỳ mới của chu kỳ hàng tổng kho của Mỹ này. Rồi một chu kỳ mới và câu chuyện là các nhà sản xuất hay là sản xuất và xuất khẩu họ đã đẩy một lượng hàng lớn đi trước khi Trump đắc cử và trước khi ông bắt đầu áp thuế. Thì tôi sẽ không kỳ vọng là cái mức tăng trưởng của xuất khẩu trong năm 2025 nó cao đâu. Thì đối với định hướng của phía chính phủ chúng ta có là 3 động lực chính. Thứ nhất là tiêu dùng này, tiêu dùng nội địa. Thứ hai là câu chuyện là về đầu tư công. Thứ ba là về FDI, về hoạt động đầu tư thôi. Thì mình sẽ break down ba yếu tố này riêng. Thứ nhất là câu chuyện đầu tư công. Chúng ta có đầu tư điểm rất mạnh vào hạ tầng, gần như 40% luôn là rơi vào hạ tầng về cao tốc này. Thì với mức chi như thế nếu hoàn toàn giải ngân được nha, thì tôi nghĩ là sẽ theo một số thống kê mà tôi đọc được, một số ước tính thì do đó sẽ tăng được thêm tầm 2% tăng trưởng GDP trong năm 2025 và đây là một con số khá là tốt. Yếu tố thứ hai là câu chuyện về tiêu dùng nội địa hiện tại thì tôi nghĩ là mình không có mạnh đâu. Mình có sự giảm tốc ít nhiều trong câu chuyện là tăng trưởng về doanh số bán lẻ chậm hơn như với trước đây, và mình sẽ cần phải cải thiện một số cái yếu tố về mặt tâm lý như về câu chuyện bất động sản mình tốt lên thì dân mới dám chi tiền nhiều hơn. Đó là cái câu chuyện chung. Cuối cùng là câu chuyện FDI ở đây là chúng ta thấy một cái dòng vốn FDI khá là ổn định đổ vào thị trường Việt Nam, đặc biệt là bởi xu hướng gọi là Trung Quốc cộng một. Các doanh nghiệp sản xuất họ sẽ đa dạng hóa chuỗi cung ứng và đặt một số nhà máy ở Việt Nam, thì đảm bảo câu chuyện rằng các sản xuất tại Việt Nam sẽ được gọi là đảm bảo về mặt là sản lượng trong 2025. Dạ vâng. Đúng như anh Tuấn có nói thì những cái câu chuyện về đầu tư công hay là điển hình như là về chi tiêu tiêu dùng thì chúng ta có thể nhìn thấy là rõ rệt là bây giờ cái mức chi tiêu dành cho của các nhà đầu tư hoặc là mình nói chung về người dân đi thì họ đang giảm dần, có thể cũng là do một phần về cái nhu cầu đó đã giảm rõ rệt em thấy là từ năm ngoái cho đến tận bây giờ. Thì ok, vậy thì ngoài những cái thông tin vừa rồi thì anh có thấy cái nhóm ngành nào mà gọi là trong ngắn hạn sắp tới, ý là về có những cổ phiếu nào đặc biệt để mà có thể mình lưu ý một chút cho quý nhà đầu tư không ạ? Cái nhân Tuấn thì tôi sẽ không đi quá sâu vào câu chuyện cổ phiếu, tại vì mình làm vĩ mô thì mình sẽ nhìn ở trên thôi. Còn các bạn có chuyên môn về ngành hơn thì tôi nghĩ mọi người quý nhà đầu tư tham khảo thêm. Thì ở đây tôi sẽ khuyến nghị một số ngành để mọi người hãy đọc báo cáo về ngành trước đi. Thứ nhất là mình sẽ xem về ngành khu công nghiệp này, có thể khu công nghiệp là cái nhóm đầu tiên. Thứ hai là ngành về ngành điện. Thứ ba là thép. Lý do tôi chọn ba ngành này là về chủ yếu vẫn còn xoay câu chuyện về dòng vốn FDI ở Việt Nam thôi. Có một con số khá là hay, đó là nếu chúng ta muốn tăng trưởng GDP, tăng trưởng vào sản xuất thì chúng ta cần phải tăng sản lượng điện. Tại vì sản xuất họ cần điện. Nhưng mà cái vấn đề lớn nhất của Việt Nam trong câu chuyện điện là câu chuyện chúng ta không có ổn định được cái nguồn điện. Ổn định đây là chúng ta có lúc thì nhiều lúc thì ít, và đôi khi chúng ta có một số những khu công nghiệp họ bị cắt điện. Thì cái yếu tố này là những cái rủi ro lớn nhất đối với các nhà sản xuất nước ngoài khi họ tới Việt Nam. Thì đối với những cái định hướng khá là mới của phía chính phủ về câu chuyện là điện tái tạo này hay điện hạt nhân này, cộng với những cái sự gọi là tăng trưởng trong ngắn hạn về nhu cầu sử dụng điện, thì sẽ là những yếu tố nền tảng để thúc đẩy cái ngành điện nói chung. Nhưng mà tôi nghĩ trong ngắn hạn đi thì những doanh nghiệp về nhiệt điện sẽ là những doanh nghiệp hưởng lợi đầu tiên trong cái câu chuyện là thúc đẩy sản xuất này. Tại vì cái câu chuyện về điện gió, điện nước hay là về điện hạt nhân nó đều sẽ cần thời gian để mà mình ổn định về mặt chính sách, xong rồi mình bước vào câu chuyện đầu tư. Thì nó khá là xa nhưng mà mình sẽ chưa nói hiện tại. Tiếp theo sẽ là câu chuyện về nhóm thép nhỉ? Thép thì là một tâm điểm. Phần sẽ tốt, dòng tiền tốt, rồi câu chuyện doanh nghiệp vẫn tốt.
có thể hưởng lợi về câu chuyện là tăng giá trong ngắn hạn. Đó là những yếu tố mà tôi nghĩ sẽ chia sẻ đầu tiên. Dạ vâng ạ. Thì đúng là với những cái diễn biến của tuần vừa qua thì phản ánh đúng lên với các mã đầu ngành của thép như là Hoa Sen, Nam Kim. Thì thanh khoản tăng đột biến như anh Tuấn có nói ở đầu phiên là về ngày 27 tháng 2 là phiên thứ 5 đó. Thứ 5. Đúng rồi, ngày thứ 5 thì cho thấy dòng tiền cũng đang thu hút nhiều trở lại với cái nhóm ngành này. Có HPG thì cũng đã tăng trước đó rồi và cũng có chút điều chỉnh nhẹ. Ngoài ra thì cái nhóm điện thì em nghĩ nó gọi là theo mùa đi. Sắp tới là cái mùa của mùa điện. Nên là cái nhóm này cũng đã phản ánh như TV2 là đã có thanh khoản lớn và đã tăng đột biến rồi. TV2 thì vẫn là mã mà em từ trước giờ vẫn đang khá là yêu thích, thì quý nhà đầu tư có thể quan tâm. Vậy thì cuối cùng như chúng ta trước khi bước vào phiên giao dịch đầu tuần ngày hôm nay thì anh có thể chia sẻ cho em một chút cái kỳ vọng cái triển vọng của trong tháng 3 này cho quý nhà đầu tư, có thêm một chút cái tầm nhìn view trong một tháng được không anh? Vâng, chắc chắn. Dạ. Số này sẽ khá đặc biệt tại vì mình sẽ nhìn nó xa hơn một xíu, mình sẽ không nhìn theo tuần nữa, mình nhìn theo tháng. Tháng 3 sẽ là một cái giai đoạn nó khá là nhạy cảm ở đây chúng ta sẽ là bước vào một giai đoạn tiền đề trước khi tổng thống Trump bắt đầu thực thi hết tất cả những quyết định về mặt thuế quan mà ông đã từng áp dụng trước đây. Ở số trước đây tôi từng có đề cập câu chuyện rằng với Trump thì hiện tại đâu đó có khả năng rằng ông dùng thuế quan để làm một cái đòn bẩy khi đàm phán về mặt thương mại. Nhưng mà ở cái lộ trình hiện tại thì gần như mình sẽ không biết là ông Trump ông sẽ làm gì. Tại vì mỗi tuần ông đều ra những cái quyết định mới, những cái thông tin nó bất ngờ mới. Thì với quyết định đầu tiên là câu chuyện là thuế quan áp dụng lên tới Mexico, Canada là vào ngày mai này. Và chúng ta sẽ có một tháng chờ đợi về một cái danh sách là các quốc gia sẽ chịu mức thuế đối ứng đối với Mỹ. Danh sách này sẽ được công bố vào ngày 2 tháng 4. Thì đâu đó cùng với những cái yếu tố mà khá là khó lường ở trong giai đoạn từ đây đến tháng 4 sẽ khiến cho thị trường nó có phần thận trọng hơn so với trước đây. Thì nhìn về Việt Nam nói riêng á, thì Tuấn nghĩ rằng các nhịp tăng hiện tại ở Việt Nam sẽ có một nhịp chỉnh, nó sẽ hơi sâu một xíu. Chỉnh đến đây là chỉnh cần thiết thôi, tức là mình có đoạn tăng cái dài 6 tuần, bây giờ mình chỉnh là điều hợp lý trước khi có những đà tăng nó mạnh hơn. Và ít nhiều ta vẫn đang nằm trong một cái vùng kháng cự của Vini rơi vào giai đoạn từ 1.330 điểm. Về vùng này tôi nhìn khá là lâu rồi. Và để đảm bảo được một cái đà tăng nó mạnh mẽ hơn, nó bền vững hơn thì ít nhiều ta sẽ có những nhịp giảm và nhỏ và nhiều. Ít nhất là trong một tuần đầu tiên này. Trước khi chúng ta có một cái mức giá cân bằng mới và hoàn toàn mình thể gọi là mình tự tin hơn trong việc chinh phục những cái vùng đỉnh mới. Đặc biệt chúng ta có một cái câu chuyện khá là hay. Ở nhưng mà về việc là nhà đầu tư trên thị trường đang có sự dịch chuyển mặt dòng tiền. Dòng tiền ở đây là chúng ta sẽ thấy là dòng tiền đang thoái lui khỏi một số nhóm ngành lớn như là về ngân hàng này, hay là FPT này. Đây là đặc điểm chung của hai nhóm này, là câu chuyện rằng đều đã có những cái hiệu suất giao dịch rất là tốt trong giai đoạn từ đầu năm 2024 đến cuối năm 2024 rồi. Bây giờ chúng ta thấy là cái triển vọng tăng giá của hai nhóm này đều không còn nhiều nữa. Ít nhất với thời điểm hiện tại thì ta thấy là cái dòng tiền đổ từ hai nhóm này qua những cái nhóm ngành nó chưa chạy. Mình nói dân dã là chưa chạy. Đây sự luân chuyển dòng tiền thì đúng cùng không với anh? những cái câu chuyện rằng mình sẽ có một cái kỳ vọng, một cái triển vọng tăng giá tốt hơn trong tương lai. Như về câu chuyện là tại sao mà nhóm thép này hay là nhóm nguyên liệu nói chung, rồi nhóm xây dựng này hay bất động sản đều có những dòng tiền khá là tốt trong những tuần vừa qua. Dạ vâng, rất là cảm ơn anh Tuấn với những cái thông tin về tình hình của thế giới cũng như là cái triển vọng. Em nghĩ là quan trọng nhất là cái triển vọng của tháng này để cho quý nhà đầu tư ở cái giai đoạn thị trường nó đang test tại cái vùng đỉnh cũ như này, là những cái thông tin mà quý nhà đầu tư rất là em nghĩ là rất là hữu ích. Vâng. Và đến đây thì thời lượng của chương trình Mass Talk Live đã kết thúc. Cảm ơn quý nhà đầu tư đã theo dõi. Đừng quên bấm đăng ký kênh cũng như là mở chuông thông báo để nhận những thông tin mới nhất của chúng tôi. Và tôi Mai Huyền cùng anh Thanh Tuấn xin chào và hẹn gặp lại.